Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức và giải bài tập theo sách giáo khoa. Ngày hôm nay chúng ta làm bài tập luyện tập trung. Trước khi vào bài, các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ ta bắt đầu vào bài. Bài tập 6.16. Biết rằng parabol y bằng ax bình với a khác 0 đi qua điểm A có tọa độ là 2, 4 căn 3. Câu hỏi A, tìm hệ số A và vẽ đồ thị của hàm số y bằng ax bình với A vừa tìm được. Câu hỏi B, tìm tung độ của điểm thuộc parabol có hoành độ x bằng -1. Câu hỏi C, tìm các điểm thuộc parabol có tung độ y bằng 5 căn 3. Chúng ta đi giải bài toán. Câu A là đồ thị hàm số y bằng ax bình với A khác 0 đi qua điểm A có tọa độ là 2, 4 căn 3. Thì suy ra hoành độ của điểm A là xa bằng 2 và tung độ của điểm A là ia bằng 4 căn 3. Bây giờ chúng ta thay x bằng xa, y bằng ia vào hàm số thì được là 4 căn 3 bằng a nhân với 2 bình phương. Suy ra 4a bằng 4 căn 3, tức là a bằng căn 3. Do đó ta vẽ đồ thị của hàm số y bằng căn 3 nhân với x bình. Ta lập bảng giá trị. X lấy các giá trị -2, -1, 0, 1, 2 và ta đi tìm các cái giá trị tương ứng của hàm số y bằng căn 3 nhân với x bình. Tại x bằng 0 thì y bằng 0. Tại x bằng 1 thì 1 bình là 1 nhân căn 3 nó là căn 3. Tại x bằng 2, 2 bình là 4. Nhân với căn 3 tức là nó là 4 căn 3. Lấy đối xứng qua, tại x bằng -1 nó cũng bằng căn 3. Tại x bằng -2 nó cũng bằng 4 căn 3. Vẽ đồ thị của hàm số thì đầu tiên chúng ta biểu diễn các điểm có tọa độ là -2, 4 căn 3, -1 căn 3, điểm O tọa độ 00, điểm có tọa độ 1 căn 3 và điểm 2, 4 căn 3 lên mặt phẳng tọa độ OXY. Sau đó ta vẽ parabol đi qua các điểm trên. Đầu tiên ta vẽ hệ tọa độ OXY và chia đơn vị trên hệ tọa độ. Trên trục OX ta chia từ -3 cho đến 3 là được rồi. Còn trên trục OY thì chúng ta lưu ý là khi chúng ta tính được cái giá trị của y tương ứng là căn 3 và 4 căn 3 thì chúng ta phải bấm máy tính kiểm tra xem căn 3 là bao nhiêu. Thì nó khoảng là xấp xỉ 1,7. Còn 4 căn 3 nó xấp xỉ 6,9. Đó chúng ta chia cho nó tương đối đúng cái vị trí. Bây giờ chúng ta bắt đầu biểu diễn các cái điểm này lên trên mặt phẳng tọa độ. Điểm thứ nhất ta chọn đó là điểm O tọa độ 00. Chọn điểm thứ hai và điểm thứ ba có tọa độ, hoành độ là 1 và -1 và tung độ là căn 3. Tiếp theo chúng ta xác định vị trí của hai điểm còn lại, đó là điểm có tọa độ 2, 4 căn 3 và -2, 4 căn 3. Ta đặt thước cong để vẽ parabol y bằng căn 3 x bình. Chú ý là khi vẽ thì kéo dài vượt qua cái điểm có tọa độ là 2, 4 căn 3 và -2, 4 căn 3 nhé. Chúng ta nêu nhận xét. Đồ thị hàm số y bằng căn 3 x bình là parabol, đỉnh là điểm O tọa độ 00, nhận OY là trục đối xứng và nằm bên trên trục hoành OX vì hệ số A bằng căn 3 lớn hơn 0. Sang câu B là tìm tung độ của điểm thuộc parabol có hoành độ x bằng -1. Để tìm tung độ của điểm thuộc parabol có hoành độ x bằng -1 thì ta thay x bằng -1 vào hàm số y bằng căn 3 nhân x bình thì được y bằng căn 3 nhân với -1 bình phương và kết quả là căn 3. Thì chính là chỉ điểm mà chúng ta vừa mới xác định. Vậy điểm cần tìm có tung độ là y bằng căn 3. Câu C là tìm các điểm thuộc parabol có tung độ y bằng 5 căn 3. Thì chúng ta chỉ cần thay y bằng 5 căn 3 vào hàm số y bằng căn 3 nhân x bình thì ta được. Thay vị trí y là 5 căn 3 thì bằng căn 3 nhân với x bình. Ta thực hiện chia cả hai vế cho căn 3 thì lúc này ta được là x bình bằng 5. Từ đây ta suy ra x bằng cộng trừ căn 5. Do đó các điểm cần tìm là điểm thứ nhất ta chọn là hoành độ là trừ căn 5 thì tung độ là 5 căn 3. Điểm thứ hai ta chọn hoành độ là căn 5 thì tung độ cũng là 5 căn 3. Bài 6.17. Công thức E bằng 1/2 mv bình Joule được dùng để tính động năng của một vật có khối lượng m kg khi chuyển động với vận tốc v m/giây. Theo vật lý đại cương, Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam năm 2016. Câu A, giả sử một quả bóng có khối lượng 2 kg đang bay với vận tốc 6 m/giây. Tính động năng của quả bóng đó.
Câu B là giả sử động năng của quả bóng đang bay có khối lượng là 1,5 kg và 48 Joule. Hãy tính vận tốc bay của quả bóng đó. Ta đi giải bài toán này như sau. Đối với câu A thì đề bài nói quả bóng có khối lượng 2 kg, có nghĩa là m bằng 2 kg. Bay với vận tốc 6 m trên giây, tức là v bằng 6 m trên giây. Bây giờ ta thay vào công thức E bằng 1/2 mv bình thì được là E bằng 1/2 nhân với 2 nhân với 6 bình phương. Ta rút gọn 2 với 2, như vậy 6 bình là 36, đơn vị là Joule. Ta trả lời là vậy động năng cần tìm là E bằng 36 Joule. Ta sang câu B, giả sử động năng của quả bóng đang bay có khối lượng là 1,5 kg, tức là m bằng 1,5 kg, là 48 Joule, tức là E bằng 48 Joule. Hãy tính vận tốc bay của quả bóng đó. Như vậy lúc này ta thay vào công thức E bằng 1/2 mv bình thì được là 48 bằng 1/2 nhân 1,5 nhân v bình. Ta thực hiện chia cả hai vế cho 1/2 nhân với 1,5 thì ta được v bình bằng 64. Phương trình bậc 2 v bình bằng 64 thì có hai đáp số, v1 bằng 8 và v2 bằng âm 8. Ta chọn v1 bằng 8 bởi vì đây là bài toán thực tế tính vận tốc bay của quả bóng. Còn v2 bằng âm 8 thì ta loại. Ta trả lời là vậy vận tốc bay của quả bóng đó là v bằng 8 m trên giây. Tiếp theo ta sang bài 6.18. Cho hình chóp tam giác đều có đáy là tam giác đều, cạnh A cm và chiều cao là 10 cm. Câu hỏi A, tính diện tích đáy S của hình chóp theo A. Câu hỏi B, từ kết quả câu A, tính thể tích V của hình chóp theo A và tính giá trị của V khi A bằng 4 cm. Câu C, nếu độ dài cạnh đáy giảm đi 2 lần thì thể tích của hình chóp thay đổi thế nào? Chúng ta vào giải bài toán này. Ở câu A muốn tính diện tích đáy S của hình chóp theo A thì chúng ta biết đáy là tam giác đều, do đó chúng ta vẽ hình đáy. Muốn tính diện tích tam giác đều ta cần biết cạnh đáy và chiều cao, do đó lúc này chúng ta vẽ xong tam giác đều ta sẽ vẽ tiếp chiều cao của nó. Ta đặt tên cho dễ gọi. Tam giác ABC đều có cạnh BC bằng A và chiều cao AH bằng 10 cm. Ta làm câu A, tính diện tích đáy S của hình chóp theo A. Như vậy để tính diện tích tam giác ABC đều thì nó bằng 1/2 BC nhân với AH. Trong đó BC là cạnh đáy, AH là chiều cao. Như vậy BC đề bài cho bằng A rồi. Lúc này ta cần tính AH. Thì ta thấy AH là cạnh của tam giác vuông AHB. Như vậy mỗi cạnh góc vuông thì bằng cạnh huyền nhân sin góc đối, tức là bằng cạnh AB nhân với sin góc B. Tức là bằng AB là A nhân với sin của 60 độ. Bằng A, sin của 60 độ là căn 3 trên 2. Ta làm được điều này bởi vì ta có cái tam giác HAB vuông tại H và góc B bằng 60 độ. Thì điều này chúng ta có thể khẳng định được. Từ đây chúng ta đi vào giải bài toán. Ta ghi bài làm như sau. Ta gọi đáy hình chóp là tam giác đều ABC. Ba cạnh bằng nhau. Ta chọn cạnh AB bằng BC bằng A cm và lúc này tam giác đều thì góc B bằng 60 độ. Ta vẽ AH vuông góc BC tại H thì lúc này AH là đường cao và tam giác HAB vuông tại H. Từ đây ta sẽ tính AH. AH là một cạnh góc vuông của tam giác vuông, như vậy mỗi cạnh góc vuông bằng cạnh huyền nhân sin góc đối. Vậy AH bằng cạnh huyền AB nhân với sin góc đối là sin góc B. Ta thay số vào thì bằng A nhân với sin của 60 độ. Như vậy bằng A căn 3 trên 2, đơn vị là cm. Từ đây chúng ta tính diện tích của tam giác ABC. Thì tam giác ABC có AH vuông góc với BC, cho nên diện tích tam giác ABC bằng 1/2 đáy nhân chiều cao, tức là bằng 1/2 BC nhân AH. Ta thay số vào bằng 1/2. BC bằng A, còn AH là bằng A căn 3 trên 2. Như vậy bằng A bình nhân với căn 3 trên 4. Đơn vị là cm vuông. Ta trả lời là vậy tam giác đều cạnh là A cm thì diện tích bằng A bình căn 3 trên 4 cm vuông. Ta sang câu B.
Từ kết quả câu A tính thể tích V của hình chóp theo A và tính giá trị của V khi A bằng 4 cm. Vậy đầu tiên chúng ta viết công thức tính thể tích của hình chóp. Công thức tính thể tích hình chóp là V bằng 1/3 S nhân H, trong đó S là diện tích đáy và H là chiều cao. Chúng ta thay số thì bằng 1/3 nhân với diện tích đáy lúc nãy tính được là A bình căn 3 trên 4, còn chiều cao đề bài cho là 10 cm. Như vậy bằng thực hiện phép tính thì được là 5A bình nhân với căn 3 trên 6, đơn vị là cm khối. Đề bài yêu cầu tính giá trị của V khi A bằng 4. Ta thay A bằng 4 vào biểu thức thì ta được V bằng 5 nhân 4 bình nhân căn 3 trên 6. 4 bình là 16, rút gọn với 6 bên dưới thì còn 8/3. Chúng ta nhân với 5 căn 3 thì được là 40 căn 3 trên 3, đơn vị là cm khối. Câu C. Nếu độ dài cạnh đáy giảm đi 2 lần thì thể tích hình chóp thay đổi thế nào? Bây giờ chúng ta thực hiện giải câu này. Nếu ta gọi độ dài cạnh đáy khi giảm là B cm thì suy ra tỷ số A trên B bằng 2. Ta gọi cái thể tích ban đầu là V1 thì bằng 5A bình căn 3 trên 6 cm khối. Từ đó ta suy ra thể tích cái V2 sau khi giảm là 5B bình căn 3 trên 6 cm khối. Từ đây ta suy ra tỷ số V1 trên V2 bằng 5A bình căn 3 trên 6 chia cho 5B bình căn 3 trên 6. Nó bằng A bình trên B bình. Vậy bằng A trên B tất cả bình bằng 2 bình phương và bằng 4. Ta trả lời, vậy nếu độ dài cạnh đáy giảm đi 2 lần thì thể tích hình chóp giảm đi 2 bình phương bằng 4 lần. Bài 6.19. Sử dụng công thức nghiệm hoặc công thức nghiệm thu gọn để giải phương trình sau. Câu A là x bình trừ 2 căn 5 nhân x cộng 1 bằng 0. Câu B là 3x bình trừ 9x cộng 3 bằng 0. Câu C là 11x bình trừ 13x cộng 5 bằng 0. Và câu D là 2x bình cộng 2 căn 6x cộng 3 bằng 0. Ta giải quyết bài toán này như sau. Ở câu A, phương trình x bình trừ 2 căn 5x cộng 1 bằng 0. Thì ta nhận thấy hệ số A bằng 1. Hệ số B bằng trừ 2 căn 5. Vì B chia hết cho 2 cho nên lúc này chúng ta tính B phẩy. Ta chia cho 2 thì còn trừ căn 5. Còn C thì bằng 1. Lúc này chúng ta đi tính delta phẩy. Delta phẩy bằng B phẩy bình phương trừ đi AC. B phẩy là trừ căn 5. Tất cả bình phương trừ đi AC là 1 nhân 1. Trừ căn 5 bình phương là 5. 5 trừ đi 1 thì còn 4. Lớn hơn 0. Và chúng ta tính luôn căn delta phẩy bằng căn của 4 thì bằng 2. Ta lập luận. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nghiệm thứ nhất x1 bằng trừ B phẩy cộng căn delta phẩy trên A. B phẩy là trừ căn 5, vậy trừ B phẩy là trừ đi trừ căn 5. Cộng căn delta phẩy chúng ta tính bằng 2. Chia cho A là 1. Trừ đi trừ căn 5 là căn 5. Cộng với 2, mẫu bằng 1 thì ta bỏ đi. x2 bằng trừ B phẩy trừ căn delta phẩy trên A. Vậy bằng trừ của trừ căn 5 trừ đi 2 chia cho 1. Trừ trừ căn 5 là căn 5 trừ đi 2, mẫu là 1, chúng ta bỏ đi. Ta sang phần B là giải phương trình 3x bình trừ 9x cộng 3 bằng 0. Thì phương trình này có hệ số A bằng 3, hệ số B bằng âm 9 và hệ số C bằng 3. Ta tính delta bằng B bình trừ 4AC bằng trừ 9 tất cả bình trừ đi 4 nhân với A là 3 nhân C cũng là 3. Trừ 9 bình thì bằng 81. 4 nhân 3 12 nhân 3 thì bằng 36, như vậy trừ đi 36. 81 trừ 36 bằng 45, lớn hơn 0. Vì delta lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. x1 bằng trừ B cộng căn delta trên 2A. Chúng ta thay số bằng trừ. B là trừ 9. Như vậy trừ của trừ 9. Cộng căn delta là căn của 45.
chia cho 2a tức là 2 nhân 3 bằng trừ của trừ 9 là 9. Căn 45 thì 45 chúng ta có thể nhẩm là 9 nhân với 5. 9 đưa thừa số ra ngoài, dấu căn là 3. Như vậy nó căn 45 chính là 3 căn 5. Chia cho 2 nhân 3. 9 cộng 3 căn 5 trên 2 nhân 3 thì trên tử ta thấy là có 3 làm nhân tử chung. Lấy 3 làm nhân tử chung thì còn lại là 3 cộng căn 5. Dưới mẫu là 2 nhân 3. Lúc này chúng ta thực hiện rút gọn cả tử và mẫu cho 3. Thì kết quả còn là 3 cộng căn 5 trên 2. Cũng tương tự như vậy chúng ta tính x2. Công thức của nó bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Vậy bằng trừ của trừ 9 trừ đi căn 45 trên 2 nhân 3. Bằng 9 trừ 3 căn 5 trên 2 nhân 3. Trên tử ta cũng lấy 3 làm nhân tử chung thì trong ngoặc còn 3 trừ căn 5. Dưới mẫu là 2 nhân 3. Thực hiện chia cả tử và mẫu cho 3 thì được kết quả là 3 trừ căn 5 trên 2. Ta sang phần C là phương trình 11x bình trừ 13x cộng 5 bằng 0. Có hệ số A bằng 11, hệ số B bằng trừ 13, hệ số C bằng 5. Chúng ta tính delta bằng B bình trừ 4AC bằng trừ 13 tất cả bình phương trừ đi 4 nhân với A là 11 nhân với C là 5. Thực hiện phép tính thì được kết quả là âm 51 nhỏ hơn 0. Vì delta bằng âm 51 nhỏ hơn 0 nên phương trình đã cho vô nghiệm. Ta sang phương trình D là 2x bình cộng 2 căn 6x cộng 3 bằng 0. Phương trình này có hệ số A bằng 2, hệ số B bằng 2 căn 6. Chúng ta thấy B lúc này chia hết cho 2, như vậy chúng ta thực hiện tính B phẩy. Chia cho 2 thì còn căn 6 và C thì bằng 3. Do đó chúng ta tính delta phẩy bằng B phẩy bình trừ AC, vậy bằng B phẩy là căn 6 bình phương trừ đi A bằng 2 nhân với C bằng 3. Căn 6 bình phương là 6, 6 trừ đi 6 thì bằng 0. Vì delta phẩy bằng 0 nên phương trình có nghiệm kép. x1 bằng x2 bằng trừ B phẩy trên A. B phẩy của nó là căn 6, vậy trừ B phẩy là trừ căn 6. Chia cho A bằng 2. Chúng ta sang bài 6.20. Sử dụng máy tính cầm tay tìm nghiệm gần đúng của các phương trình sau, làm tròn kết quả đến chữ số thập phân thứ 2. Câu A là căn 2 x bình trừ căn 5x trừ 1 bằng 0, và câu B là x bình trừ đi căn 3 trừ 1 nhân với x trừ đi căn 7 bằng 0. Để giải bài toán này bằng máy tính cầm tay Casio FX580 VNX, đầu tiên chúng ta thực hiện như sau. Nhấn menu đến 922, sau đó nhập các hệ số. Hệ số A đánh đến dấu bằng, hệ số B đến dấu bằng, hệ số C đến dấu bằng và thêm dấu bằng nữa để chúng ta tìm ra nghiệm x1, x2. Rồi nhấn menu rồi đến số 1 để máy tính trở về dạng bình thường. Bây giờ chúng ta sẽ thực hành cái phương trình thứ nhất là phương trình A căn 2x bình trừ căn 5x trừ 1 bằng 0. Thì ta có hệ số A bằng căn 2, hệ số B bằng trừ căn 5 và hệ số C bằng trừ 1. Do đó chúng ta nhập vào máy tính theo thứ tự như sau. Menu 922. Sau đó đến các hệ số A, B, C là căn 2 bằng. Đến hệ số B là trừ căn 5 bằng. Hệ số C là trừ 1 bằng. Chúng ta đánh thêm dấu bằng để nó xuất hiện x1 bằng 1,944, còn khá nhiều chữ số thập phân vì nó là số vô tỷ. Cô chỉ viết đến chữ số thập phân thứ 3 bởi vì đề bài yêu cầu làm tròn đến chữ số thập phân thứ 2. Để tiếp tục tìm x2 chúng ta bấm thêm dấu bằng thì nó xuất hiện x2 bằng trừ 0,363 vân vân, còn nhiều nữa. Thì chúng ta chỉ lấy đến 3 chữ số thập phân. Do đó kết luận nghiệm của phương trình x1 xấp xỉ bằng 1,94 và x2 xấp xỉ bằng trừ 0,36. Cũng tương tự như vậy đối với phương trình B, x bình trừ đi căn 3 trừ 1 thừa số với x trừ căn 7 bằng 0, thì chúng ta biến đổi thành phương trình là x bình cộng với 1 trừ căn 3 nhân x trừ căn 7 bằng 0. Lúc này hệ số A bằng 1, hệ số B bằng 1 trừ căn 3 và hệ số C bằng trừ căn 7. Sau đó chúng ta làm tương tự như trên thì ta được nghiệm x1 xấp xỉ bằng 2,03 và nghiệm x2 xấp xỉ bằng trừ 1,30.
Bài 6.21. Từ một tấm tôn hình vuông, người ta cắt bỏ 4 hình vuông có độ dài cạnh 8 cm ở 4 góc. Sau đó gập thành một chiếc thùng có dạng hình hộp chữ nhật, không có nắp và có thể tích là 200 cm khối. Tính độ dài cạnh của tấm tôn hình vuông ban đầu. Như vậy chúng ta đi vào giải bài toán này như sau. Ta nhận biết đây là một bài toán giải bài toán bằng cách lập phương trình. Và bài toán này có liên quan đến hình học cho nên chúng ta sẽ vẽ hình minh họa cho dễ hiểu bài hơn. Ta vẽ một miếng tôn hình vuông. Bây giờ ta cắt ở 4 góc của nó đi. 4 cái hình vuông nhỏ. Mỗi cái có cạnh là 8 cm. Cô đã tô gạch chéo màu xanh. Và gấp nó lên thì ta được một cái hình hộp chữ nhật không có nắp. Đó là hình bên cạnh. Đề bài yêu cầu tính độ dài cạnh của tấm tôn hình vuông ban đầu. Ta gọi độ dài cạnh của tấm tôn hình vuông ban đầu là x cm. Sau khi cắt bỏ 4 hình vuông có độ dài cạnh là 8 cm ra và gấp lại thành hình hộp chữ nhật thì cái đáy của hình hộp đó chính là một cái hình vuông có cạnh là x trừ đi 2 nhân với 8, tức là mỗi đầu cắt đi 8. Và chiều cao của hình hộp chữ nhật sẽ là 8 cm. Như vậy thể tích của nó bằng diện tích đáy nhân chiều cao. Chúng ta sẽ lập được phương trình để giải bài toán này. Từ đó ta đi làm như sau. Đề bài yêu cầu tính độ dài cạnh của tấm tôn hình vuông ban đầu thì ta gọi độ dài cạnh tấm tôn hình vuông ban đầu là x cm. Điều kiện để chúng ta cắt mỗi góc một hình vuông này ra mà vẫn gập lên được thành hình hộp chữ nhật thì x phải lớn hơn 2 nhân với 8, tức là x lớn hơn 16. Khi cắt bỏ 4 hình vuông có độ dài cạnh là 8 cm ở 4 góc gập thành thùng hình hộp chữ nhật thì cạnh hình vuông của đáy hình hộp chữ nhật là x trừ đi 2 nhân 8 bằng x trừ 16 cm. Chiều cao hình hộp chữ nhật là 8 cm, thể tích hình hộp chữ nhật là 200 cm khối. Thì ta lập phương trình về thể tích của hình hộp chữ nhật. Và muốn tính thể tích hình hộp chữ nhật, chúng ta lấy diện tích đáy nhân chiều cao. Đáy của nó lúc này là một hình vuông có cạnh bằng x trừ 16. Do đó diện tích của nó là x trừ 16 tất cả bình phương. Rồi nhân với chiều cao của hình hộp chữ nhật là 8. Như vậy phương trình của ta là 8 nhân với x trừ 16 tất cả bình bằng 200. Bây giờ chúng ta thực hiện giải cái phương trình này. Ta thực hiện chia cả hai vế cho 8 được x trừ 16 tất cả bình bằng 200 phần 8. Mà 200 chia cho 8 thì được 25. Như vậy x trừ 16 tất cả bình bằng 25. Vế bên trái là bình phương của x trừ 16 thì vế bên phải 25 nó là cộng trừ 5 tất cả bình. Như vậy xảy ra hai trường hợp. Trường hợp thứ nhất là x trừ 16 bằng 5. Và trường hợp thứ hai chúng ta ghi hoặc x trừ đi 16 bằng âm 5. Chúng ta giải từng trường hợp một. X trừ 16 bằng 5 thì x bằng 5 cộng với 16, x bằng 21. 21 thỏa điều kiện lớn hơn 16 cho nên ta chọn. Trường hợp thứ hai, x trừ 16 bằng âm 5 thì x bằng âm 5 cộng với 16, do chúng ta chuyển vế âm 16 sang. Như vậy x bằng 16 trừ 5 thì còn 11. X bằng 11 thì không thỏa điều kiện x lớn hơn 16, cho nên chúng ta loại. Vậy độ dài cạnh của tấm tôn hình vuông ban đầu là 21 cm. Bài 6.22. Giả sử doanh thu 1.000 đồng của một cửa hàng bán phở trong một ngày có thể mô hình hóa bằng công thức Rx bằng x thừa số với 220 trừ 4x với x lớn hơn bằng 30 nhỏ hơn bằng 50. Trong đó x đơn vị là 1.000 đồng là giá tiền của một bát phở. Nếu muốn doanh thu của cửa hàng đạt 3 triệu đồng thì giá bán của mỗi bát phở phải là bao nhiêu? Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Thứ nhất, sau khi đọc đề xong chúng ta thấy đơn vị tiền tệ ở đây chưa thống nhất. Chỗ là 1.000 đồng, chỗ là triệu đồng. Do đó chúng ta phải thực hiện đổi đơn vị. Nhìn vào điều kiện của x lớn bằng 30 nhỏ hơn bằng 50. Trong đó x đơn vị là 1.000 đồng. Do đó chúng ta đổi 3 triệu đồng thành 3.000 đồng. Doanh thu Rx đạt 3 triệu đồng thì suy ra Rx bằng 3.000 đồng. Ta có phương trình x nhân với 220 trừ đi 4x bằng 3.000. Ta thực hiện giải phương trình này. X nhân 220 thì bằng 220x trừ đi x nhân với 4x là trừ 4x bình.
Ta chuyển vế 3.000 sang vế trái thì được là trừ 3.000 bằng 0. Ta sắp xếp lại phương trình thì được trừ 4x bình cộng 220x trừ 3.000 bằng 0. Lúc này ta thấy các hệ số của phương trình bậc 2 này đều chia hết cho 4. Nhưng vì hệ số A đứng đầu mà mang hệ dấu âm thì chúng ta không thích, cho nên là ta có thể chia cả hai vế của phương trình này cho âm 4. Thì ta được phương trình là x bình trừ đi 220 chia cho âm 4 thì được trừ 55. Trừ 3.000 chia cho trừ 4 thì được là cộng 750 bằng 0. Phương trình bậc 2 này có hệ số A bằng 1, hệ số B bằng âm 55, hệ số C bằng 750. Delta bằng B bình trừ 4AC bằng trừ 55 tất cả bình phương. Trừ đi 4 nhân với A là 1, nhân với C là 750. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 25. Nó lớn hơn 0. Ta thực hiện tính căn delta bằng căn của 25 bằng 5. Vì delta lớn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt. x1 bằng trừ b cộng căn delta trên 2a bằng trừ của trừ 55 cộng 5 trên 2 nhân 1. Trên tử trừ của trừ 55 là 55 cộng 5 là 60 chia cho 2 thì kết quả là 30. Số 30 này thỏa điều kiện x lớn hơn hoặc bằng 30, nhỏ hơn hoặc bằng 50, cho nên chúng ta chọn. Chúng ta tính sang nghiệm thứ hai là x2. x2 bằng trừ b trừ căn delta trên 2a. Vậy bằng trừ của trừ 55 trừ đi 5 trên 2 nhân 1. 55 trừ đi 5 còn 50, 50 chia cho 2 thì được 25. Nghiệm x2 bằng 25 nó không thỏa điều kiện x lớn hơn bằng 30, nhỏ hơn bằng 50, cho nên bị loại. Vậy muốn doanh thu của cửa hàng đạt 3 triệu đồng thì giá mỗi bát phở là 30, đơn vị là 1.000 đồng. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.